Tại Đông Nam Á, Campuchia hiện lên có phần rực rỡ nhưng cũng nhiều phần u ám. Từ những ngôi đền Angkor huyền thoại cho đến những con đường bụi đỏ nơi biên giới, đất nước này hội tụ vẻ đẹp của thiên nhiên và cả những góc tối của con người. Sihanouk View, Poipet, Ba Vẹt không chỉ là những cái tên bình thường mà còn gắn liền với những câu chuyện đau lòng về cờ bạc trá hình, lừa đảo qua mạng, buôn bán người và bắt cóc. Những khu vực này như những vết thương không lành đã trở thành nỗi ám ảnh không chỉ với người Campuchia mà còn lan sang những nước láng giềng, đặc biệt là Việt Nam. Nhưng tại sao Campuchia lại không thể xóa bỏ những vùng đất vô luật, vô pháp, vô thiên này? Đầu tiên, vì vị trí địa lý của Campuchia. Campuchia nằm nép mình giữa Việt Nam, Thái Lan và Lào, một vị trí tưởng chừng là lợi thế nhưng hóa ra cũng có những điểm yếu của nó. Đất nước này có đường biên giới trên đất liền dài tổng cộng gần 2.500 km, trong đó giáp Việt Nam là nhiều nhất, hơn 800 km giáp Thái Lan, hơn 350 km giáp Lào. Đây là một con số khổng lồ đối với một quốc gia không phải là quá lớn, đặc biệt khi phần lớn biên giới không được rào chắn hay là kiểm soát chặt chẽ. Hiện nay, diện tích rừng ở Campuchia đã giảm đáng kể, giảm từ 73% vào năm 1990 xuống chỉ còn khoảng 45%, tương ứng với khoảng 81.000 km vuông vào năm 2020 và tiếp tục giảm. Nhưng rừng như vậy vẫn là đủ lớn để che giấu hàng trăm trại giam bí mật và những điều gì không hiểu sẽ ẩn nấp phía sau nữa. Campuchia cũng có hơn 2.000 km đường thủy nội địa, chưa kể đến hàng trăm kênh đào lớn nhỏ không được kiểm soát và giám sát chặt chẽ. Đất nước này trải dài từ những vùng đồng bằng màu mỡ giáp Việt Nam cho đến những dãy núi gồ ghề phía Bắc, với những con sông nhỏ len lỏi và những con đường mòn xuyên rừng chẳng ai để mắt tới. Chính địa hình đa dạng ấy đã vô tình tạo ra những chỗ lẩn trốn cho bọn tội phạm. Ví dụ như Sihanouk View, từ một vùng đất yên bình bên vịnh Thái Lan, giờ đây là mê cung của những tòa nhà cao tầng, sòng bạc lộng lẫy và những con hẻm tối tăm. Poipet, nơi cánh cửa nối liền Campuchia với Thái Lan, lại là vùng đất của những sòng bạc mọc san sát, che giấu những đường dây buôn người và lao động bất hợp pháp. Ở phía đông của Campuchia, gần biên giới Việt Nam, Ba Vẹt, lại là những khu công nghiệp trá hình, nơi hàng nghìn người bị giam cầm trong những căn phòng kín để vận hành những trung tâm lừa đảo qua mạng. Những khu vực này không chỉ khó tiếp cận mà còn nằm ở những giao điểm chiến lược, nơi biên giới lỏng lẻo giống như một tấm lưới rách. Một người có thể vượt sông từ Việt Nam sang Svay Rieng chỉ trong vài giờ, hay băng qua những cánh đồng từ Thái Lan đến Poipet mà chẳng ai biết đến. Sự phát triển thiếu kiểm soát của các đặc khu kinh tế như ở Sihanouk View càng khiến mọi thứ thêm rối ren. Từ những làng chài nghèo, nơi đây đã trở thành trung tâm cờ bạc do người Trung Quốc đầu tư, với những tòa nhà chọc trời mọc lên nhanh hơn cả khả năng quản lý của chính quyền. Hơn thế nữa, Campuchia còn nằm ngay sát rìa phía nam của Trung Quốc, dù không có biên giới chung, nhưng chỉ vài giờ bay từ những thành phố lớn như Quảng Châu hay Thâm Quyến, những trung tâm kinh tế của các băng nhóm tội phạm mà hoạt động, thì những tay trùm có thể di chuyển đến Campuchia. Khác với những quốc gia xa xôi như ở châu Phi hay Mỹ Latin, Campuchia mang lại sự tiện lợi về khoảng cách và khả năng kiểm soát. Các ông trùm Trung Quốc có thể bay đến đây trong ngày, giám sát hoạt động rồi quay về mà không cần rời xa đế chế của mình quá lâu. Vậy là địa lý, vốn là món quà của thiên nhiên, giờ đây lại trở thành một đồng minh bất đắc dĩ của bọn tội phạm và biến Campuchia trở thành vùng đất không thể kiểm soát hoàn toàn. Nhưng việc Campuchia không thể dẹp được nạn lừa đảo thì không chỉ là câu chuyện của địa lý. Đằng sau những khu vực như Sihanouk View hay Poipet là một mạng lưới quyền lực phức tạp, nơi luật pháp bị bóp méo bởi tiền bạc và tham nhũng. Chính phủ Campuchia, từ thời Thủ tướng Hun Sen cho đến nay là Hun Manet, con trai của ông, luôn phải đối mặt với một bài toán khó. Làm sao để vừa có tiền vừa giữ được ổn định chính trị? Và một bài toán có hai cách giải như vậy thì rất khó. Trong hàng thập kỷ, đất nước này đã phải dựa vào dòng vốn đầu tư từ nước ngoài để vực dậy từ đống tro tàn của chiến tranh. Và Trung Quốc đã trở thành một người bạn lớn với những khoản đầu tư khổng lồ. Sihanouk View là minh chứng sống động, hàng tỷ đô đã chảy vào đây, biến nó trở thành Macau thứ hai của Đông Nam Á. Nhưng với những tòa nhà chọc trời và ánh đèn casino, sau đó là sự bùng nổ của tội phạm, rửa tiền, lừa đảo qua mạng, buôn người. Tất cả đều được che đậy dưới lớp vỏ kinh tế hào nhoáng. Tại Poipet, Ba Vẹt, câu chuyện cũng chẳng khác gì. Những quan chức địa phương, từ cảnh sát đến lãnh đạo cấp tỉnh, thường bị cáo buộc nhận hối lộ để làm ngơ trước các hoạt động phi pháp. Có nơi, họ thậm chí còn bảo kê cho những kẻ cầm đầu, biến các khu vực này thành lãnh địa riêng và không ai dám đụng đến. Tham nhũng không chỉ là vấn đề của vài cá nhân mà đã ăn sâu vào hệ thống, từ thấp cho đến cao tại Campuchia. Nhưng mà tại sao chính phủ trung ương lại không mạnh tay? Câu trả lời một lần nữa lại nằm ở tiền. Triệt phá những tụ điểm này đồng nghĩa với việc cắt đứt nguồn thu từ cờ bạc và đầu tư nước ngoài,
đẩy Campuchia vào thế đối đầu với những đối tác lớn như Trung Quốc. Và sự phụ thuộc ấy lại khiến cho mọi thứ lại rơi vào một vòng xoáy của bóng tối. Rồi ngay cả người dân Campuchia cũng đã tiếp tay cho bọn tội phạm. Đúng là câu chuyện sẽ không trọn vẹn nếu thiếu đi yếu tố con người. Những nạn nhân vô tình bị cuốn vào vòng xoáy tội phạm. Campuchia có một lịch sử chiến tranh và nghèo đói kéo dài, là mảnh đất màu mỡ cho những lời hứa hẹn giả tạo. Người dân ở các vùng quê, nơi việc làm khan hiếm và mức sống chỉ cần đủ cầm hơi, dễ dàng rơi vào bẫy của những kẻ tuyển dụng với lời mời, việc nhẹ, lương cao. Nhưng mà không chỉ có người Campuchia chịu khổ, người Việt Nam, người Thái Lan, người Myanmar và rất nhiều quốc gia khác cũng bị cuốn vào vòng xoáy này. Họ bị đánh đập, đòi tiền chuộc từ gia đình, thậm chí bị hại nếu có trốn thoát. Ở Sihanoukville, người Việt không chỉ là lao động mà còn là nạn nhân của những vụ lừa đảo ngược về quê nhà qua các ứng dụng giả mạo, san tiền ảo hay những cuộc gọi giả danh ngân hàng và công an. Theo Bộ Công an Việt Nam, các vụ lừa đảo xuyên biên giới này gây thiệt hại hàng nghìn tỷ đồng mỗi năm, để lại những gia đình tan nát vì mất tiền và mất người. Trước cơn sóng ấy, Việt Nam không đứng yên. Là quốc gia chịu ảnh hưởng trực tiếp, Việt Nam đã giang tay kéo những công dân của mình ra khỏi địa ngục ở Campuchia. Bộ đội biên phòng của Việt Nam ở các tỉnh giáp biên như là Tây Ninh, Long An đã phối hợp với Công an và Đại sứ quán Việt Nam tại Phnom Penh làm việc không ngừng nghỉ để giải cứu người dân. Những chiến dịch lớn nhỏ đã được tổ chức, từ việc đưa hàng chục người về từ Ba Vẹt vào năm 2024 đến việc phối hợp với Hiến binh Campuchia để giải thoát hàng trăm người từ Sihanoukville và Svay Rieng. Mỗi lần giải cứu là một câu chuyện dài, từ thông tin tình báo do gia đình cung cấp cho đến những cuộc thương lượng căng thẳng với chính quyền địa phương Campuchia. Nhưng đó chỉ là một vài ví dụ, vì đây vẫn là đất của bạn, vẫn là nước của bạn, vẫn là lãnh thổ của Campuchia. Các nước láng giềng như Việt Nam, Thái Lan và Lào dù đau lòng trước cảnh đồng bào mình bị bóc lột và tra tấn, lại thường xuyên phải đối mặt với những rào cản lớn khi cố gắng giải cứu họ. Tại sao nỗ lực của họ lại khó khăn đến như vậy? Trước hết, vấn đề lớn nhất nằm ở nguyên tắc cơ bản của luật pháp quốc tế và chủ quyền lãnh thổ. Campuchia dù là một quốc gia nhỏ bé và dù có bé hơn đi nữa và phụ thuộc kinh tế vào nhiều nước lớn, thì họ vẫn có quyền tự quyết trên chính mảnh đất của mình. Các lực lượng từ Việt Nam hay Thái Lan không thể tự do vượt biên, xông vào Sihanoukville hay Pol-Pot để giải cứu nạn nhân, bởi điều đó có thể bị coi là xâm phạm lãnh thổ, một hành động có thể dẫn đến xung đột ngoại giao nghiêm trọng. Thay vào đó, mọi nỗ lực giải cứu cần phải được thực hiện thông qua sự hợp tác chính thức với chính quyền Campuchia, thường là thông qua các kênh ngoại giao như là đại sứ quán hoặc là thỏa thuận song phương. Tuy nhiên, việc xin phép Campuchia không phải lúc nào cũng dễ dàng. Chính quyền Campuchia dù vẫn hợp tác đôi khi nhưng vẫn tỏ ra chậm chạp hoặc miễn cưỡng trong việc cho phép lực lượng nước ngoài can thiệp trực tiếp. Một phần vì họ muốn giữ hình ảnh tự xử lý được vấn đề nội bộ, phần khác vì những khu vực như Sihanoukville hay Svay Rieng liên quan đến lợi ích kinh tế nhạy cảm, đặc biệt là từ các nhà đầu tư Trung Quốc. Thế nên, các nước láng giềng bị buộc phải đứng ngoài biên giới, phụ thuộc vào sự đồng ý và hành động của lực lượng địa phương thay vì tự mình ra tay. Ngay cả khi có sự chấp nhận từ Campuchia, việc phối hợp giữa các lực lượng láng giềng và chính quyền Campuchia thường gặp rắc rối. Một mặt, những nước như là Việt Nam, Thái Lan có thể cung cấp thông tin tình báo, chẳng hạn vị trí của nạn nhân hay danh tính kẻ cầm đầu. Nhưng mặt khác, lực lượng Campuchia không phải lúc nào cũng hành động nhanh chóng hoặc hiệu quả. Lý do đó là sự thiếu đồng bộ trong hệ thống quản lý của Campuchia, cùng với năng lực hạn chế của cảnh sát và hiến binh địa phương, khiến các chiến dịch giải cứu thường bị trì hoãn. Có trường hợp khi lực lượng Campuchia đến nơi, nạn nhân đã bị di chuyển sang địa điểm khác, hoặc tệ hơn, các băng nhóm tội phạm đã được báo trước để dọn dẹp hiện trường. Một yếu tố khác phức tạp đó là vấn đề quan hệ ngoại giao giữa Campuchia và các nước lớn, đặc biệt là Trung Quốc. Nhiều tổ chức tội phạm tại Campuchia, từ sòng bạc ở Sihanoukville đến trung tâm lừa đảo ở Svay Rieng, có liên quan trực tiếp đến các băng nhóm Trung Quốc và được bảo trợ bởi dòng vốn đầu tư từ quốc gia này. Các nước láng giềng hiểu rõ điều đó. Nếu mà gây áp lực quá mức lên Campuchia, có thể dẫn đến căng thẳng ngoại giao, hoặc tệ hơn, để Campuchia xa rời hợp tác song phương để ngả hẳn vào vòng tay của Trung Quốc. Và kết quả là Việt Nam và Thái Lan thường phải chọn cách tiếp cận nhẹ nhàng thông qua đàm phán và thuyết phục thay vì yêu cầu hành động quyết liệt, một chiến lược làm chậm tiến độ giải cứu và đôi khi để vụt mất cơ hội cứu người. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.